Trên trái đất này thì là vốn chỉ là con người sống ở trong tự nhiên rồi, sống dưới các tán cây trong hang, hái lượm săn bắt đó. Thì là từ khi mà khai thiên lập địa tới bây giờ là trái đất là nuôi dưỡng mình. Cho nên là khi mà chỉ cần con người mà tách ra khỏi tự nhiên thôi là con người giống như là một cái bản thể không hoàn chỉnh nữa. Lúc nào cũng cảm thấy thiếu. Thực ra khi mình ở thành phố, mình ở trong các cái bức tường khá là tiện nghi, nhưng mà mình lúc nào mình cũng muốn có một cái ước muốn nó sâu thẳm là được đi vào trong thiên nhiên. Cho nên là tại sao rất là nhiều bạn trẻ thích lên Đà Lạt, thích đi vô trong rừng để mà phượt, mặc dù ở trong đó là điều kiện rất thiếu thốn, rất cực, muỗi vắt, rất nguy hiểm, nhưng mà từ trong sâu thẳm của loài người mình là thích ở trong tự nhiên. Cho nên khi mà anh về đây á, là anh được cây cối ở đây giống như là bảo bọc, được chim muông ở đây giống như là hát ca hát để xoa dịu mình, thì nó có tác dụng giống như là chữa lành vậy đó. Xin chào các bạn, mình là Health Coach Nam Phương của kênh Chậm Chậm Mà Sống, kênh chia sẻ về dinh dưỡng toàn diện và lối sống chậm. Hôm nay sẽ là một cái chuyên đề đặc biệt khi mà mình đến thăm trang trại Bùi Farm của gia đình họ Bùi, của anh Bùi Anh Tuấn. Thì đây là một anh chàng mà mình đã vô tình gặp trong một cái lần đi nhặt rác ở xung quanh thành phố Đà Lạt. Và bởi vì là anh ngày xưa cũng giống như mình là đã từng sống ở thành phố lớn và có những cái công việc lương rất là ổn định, nhưng mà cuối cùng anh đã chọn cách là đi trở về nhà của mình để mà gây dựng lại một cái cuộc sống thôn dã với những chú chó, với bố mẹ. Thì hôm nay chúng ta hãy cùng đến thăm thử xem là cái cuộc sống của anh khi mà chuyển về vùng nông thôn này thì sẽ như thế nào nhé. Hôm nay có bông hả? Dạ. Bây giờ mình uống trà đi. Sáng nay hai anh em mình mới đi hái đây. Sáng nay em ăn cơm no không? Dạ no. Giờ uống trà cho bớt no này. Xong rồi xíu nữa mình đi xuống vườn rau, rồi đi ra vườn cà phê. Dạ thơm quá. Hái tươi. Thông thường thì anh sẽ thức dậy tầm khoảng cỡ hơn 5 giờ sáng, là bắt đầu là anh đi hái trà, hoặc là thi thoảng thì anh lên trên đồi, giống như sáng nay anh em mình đi đó, rồi anh ngắm bình minh, rồi anh đi ra hồ cho cá ăn, rồi tưới rau. Xong các cái việc đó thì tầm khoảng cỡ chưa đầy 6 giờ thì mình về, mình pha trà uống, rồi cùng gia đình ăn cơm, xem tivi buổi sáng. Khi mà em thì cũng ở thành phố rồi thì em thấy là nếu mà khi mà mình ở thành phố thì mình cứ phải lo là phải đi đến đúng giờ, đúng không? Đi công ty phải đến đúng giờ, phải thực hiện đầy đủ các hoạt động như thế này, rồi giao thông kẹt xe vân vân, thì mình luôn có một cái lịch trình nó tương đối cố định. Bởi vì nếu không cố định thì nó rối beng lên, nhưng mà ở đây thì cảm giác mình tự do hơn rất là nhiều. Thì cái lối sống của mình cảm giác giống như là mình mỗi ngày nó có vẻ giống nhau nhưng mà nó lại rất khác ở chỗ là mình có thể tự điều chỉnh cái hoạt động. Đúng không? Ví dụ như anh nói là hôm thì anh thích lên đồi, xong hôm thì anh không lên đồi thì anh đi hái trà hay là gì đó, thì đúng rồi. Tự do tự tại hơn. Với kể cả là có những hôm nào mình gọi là làm biếng hơn một xíu thì mình có thể ngủ hơn 6 giờ, rất là bình thường. Thì thời gian có nghĩa là mình tự do lựa chọn cái hoạt động trong ngày. Ví dụ như hôm đó là nếu mà trời nắng lên cao nhiều quá mà buổi trưa mà mình ngại ra vườn sớm thì có thể là 3 giờ anh mới ra vườn, anh làm tới gần 6 giờ anh mới vào. Mình tự do là thời gian đó, còn mình có thể ngủ trưa nhiều hơn. Một cái rất là sướng của nông dân là cái giấc ngủ trưa rất là dài, có thể anh ngủ từ 12 giờ cho tới hơn 2 giờ. Khi anh mới về thì ba mẹ anh có nghĩa là lúc đó anh cũng chưa thấy rõ cái con đường anh đi, cho nên là anh chỉ có làm hoạt động hàng ngày ở ngoài vườn chăm sóc cà phê thôi. Thì mẹ anh cũng gọi là sót con, ba anh cũng sót, tại vì mình đi học xong đại học rồi mình đi làm bao nhiêu năm công ty nước ngoài, lương này lương nọ, thì với lại là đó, thì bắt đầu là về thấy con mình cứ giăng nắng ở ngoài trời thì rất là sót. Nhưng mà một thời gian tầm khoảng gần 1 năm sau thì bắt đầu thấy anh bắt nhịp được rồi, với lại thấy cuộc sống anh nó thoải mái hơn, người anh nó ốm hơn. Có nghĩa là trước đây khi mà Phương biết anh, nếu mà tầm khoảng cỡ 5 năm trước thì giống như là Doraemon vậy đó. Thì về đây thì làm vườn cho mình sức khỏe, không phải đi tới phòng gym này nọ, thì rất nhiều lợi ích. Thì từ khi mà bắt đầu thấy con mình, có nghĩa là ba mẹ thấy anh là bắt đầu là bắt nhịp vô đây ổn hơn rồi, thì không còn nhắc tới chuyện là phải đi làm, lại đi làm công sở đi cho nó nhàn thân.
có thời gian thong thả uống trà như thế này, thay vì tất bật chạy ra xe đưa rước để chở đi làm đó. Hoặc là buổi tối về thì mình có được cái năng lượng hầu như là giống như buổi sáng, nó không có mất đi nhiều. Tuy làm nông nghiệp thuận tự nhiên này thì nó có vất vả hơn. Thời gian có thể là mình ở ngoài đồng một ngày tới 7-8 tiếng, ngày nào cũng như ngày nào, không có cuối tuần luôn. Nhưng mà cảm giác nó rất là thoải mái trong người. Tại vì tất cả những khi mà mình kiếm tiền chỉ để có được một sự thoải mái. Nhưng mà bây giờ mình có được trực tiếp luôn, không thông qua cái đó. Thì cái sự thoải mái mà tiền mua được chẳng qua em nghĩ là sự hưởng thụ thì đúng hơn, đúng không? Rồi. Có một cậu tràn lan là đang đậu kia kìa, tắm nắng đó. Đây trà thì quanh quanh đây. À là mình hái trà ngay đây luôn hả? Đúng rồi. Thì giờ mình ngắt. Em có thể phụ anh hái trà ở đây. Chắc cũng không cần quá nhiều đúng không anh? Đây, cái mắc ca này là bây giờ đang có một số trái đây nè. Đó. Cái bình thường cô làm gì ạ? Hàng ngày là cô làm gì? Thì cô chỉ có bước lội đây để chăm ba đậu thôi. Dạ. Có ngót này, có đậu leo này. Cái vườn này có gì nữa không cô? Hành. Cái này dền ạ. Rau thơm, rồi rau lan, rau dền đỏ. Dạ. Ở nhà coi như ăn quanh năm vậy, không hề mua rau luôn. Con thấy thế này thì cần gì mua rau nữa. Thế hiện tại thì cái anh làm cho gia đình ăn là chắc chắn là thừa rồi đúng không? Thế còn có bán cho đi đâu không? Có. Ví dụ như em thấy cái nhà kính ở đằng kia kìa, thì anh mới đầu tư cái đó để làm rau để bán cho khách hàng ở Bình Dương. Thì cũng mới thôi nhưng mà cũng đã xuất được một lứa rau rồi. Thì cũng vui với lại đa dạng. Thì trước đây thì nhà anh chỉ có mỗi cà phê thôi, toàn bộ vườn nhìn vô cà phê. Nhưng mà bây giờ thì có thêm hồ cá, có vườn rau với lại chuối, một số cây ăn trái khác nữa. Mà mình làm hoàn toàn không có hóa chất như vậy á, thì sản lượng nó không được nhiều như thông thường đúng không? Thì khách hàng họ sẽ sẵn sàng chi trả cho anh cái mức giá nó như thế nào? Nó sẽ cao hơn, tầm khoảng 15 cho tới 20% so với lại mình canh tác thông thường. Thế có bao giờ mà khách hàng phàn nàn về cái chất lượng nông sản của mình không? Ví dụ như cây nó xấu hay là nó nhỏ? Thật ra là ban đầu thì anh cũng giai đoạn này anh cũng đang bán cho bạn bè quen là chính, cho nên là anh không biết là họ có ngại feedback những cái họ phản hồi những cái đó hay không, cho nên là anh chưa nghe. Có nghĩa là họ vẫn đang rất là hài lòng vì họ được ăn những cái sản phẩm mà nó gọi là nó an lành á, và nó ngon hơn bình thường là mình mua ở chợ truyền thống. Cho nên là hy vọng là thời gian tới thì mình sẽ cải thiện được hơn về cái mẫu mã, để cho nó tốt cả hình thức lẫn chất lượng luôn. Ngày nay thì chúng ta nó có một cái lợi thế là có mạng xã hội, thì cả hình ảnh lẫn chữ viết thì mình cập nhật thường xuyên. Ví dụ như sáng nay xíu nữa anh xuống vườn, anh chụp những cái cây rau cải thảo, cải ngọt hay cà chua anh đang chăm sóc, và anh cập nhật ngay lên trên cái trang của anh, hoặc là anh gửi cho khách hàng của anh, bạn bè của anh, những người mua hàng đó. Thì dần dần là mình xây dựng cái niềm tin cũng như là cái sự kết nối giữa mình với lại cái người mua hàng đó. Thì mình không cần một cái chứng chỉ nào hết, mình không cần chứng chỉ A, B, C gì hết, tất cả đều là dựa trên niềm tin. Và mình bán sản phẩm đây không phải mình chỉ có bán cây rau, là mình bán cả cái niềm tin và cái lòng tự trọng cũng như là danh dự của mình luôn. Cho nên nó rất quý giá. Tức là cái cốt lõi ở đây vẫn là cái kết nối và niềm tin. Nếu Đúng như rồi. là mình biết nhau, cái chuỗi cung ứng nó càng ngắn đúng không? Giống như kiểu đầu này là anh, đầu kia là em. Đúng rồi. Thì yên tâm hơn, và cả hai bên cũng
cũng hiểu được là mình đang nhận được cái giá trị gì. Xong tự nhiên em cũng cảm thấy lời, bởi vì em biết là anh đã vất vả như thế nào để làm ra cái rau đó cho em ăn. Đúng rồi. Anh cũng cảm thấy yên tâm hơn, bởi vì em không phải kiểu khách hàng mà đòi hỏi và yêu cầu anh là rau là phải như này, như này, như này, đúng không? Đó, như em biết đó, có nghĩa là khi mà lòng tin giảm thì chi phí sẽ tăng lên. Đó. Tại vì có một cái câu mà em nghe rất là nhiều người nói là mình đang mua rau ở cửa hàng A rồi hãng B gì đó, nhưng mà không biết là cụ thể như thế nào. Tức là ẩn chứa sau đó là họ vẫn còn cái sự nghi ngờ, họ sợ là liệu rằng nó có thực sự sạch hay không thì họ không biết. Đó, thì chính cái tâm lý hoang mang đó đôi khi em thấy nó khiến cho cái bữa cơm của họ cũng mất vui đi. Đúng rồi. Nó sẽ rất là ít những cái giống như là mặc cả. Tại vì em thấy được cái công sức của anh rất là nhiều, thấy được cái tâm huyết của anh, cho nên là khi mà em ăn vô xong là, với lại khi mà đó là cái mối quan hệ nó khăng khít rồi á, thì là người ta thân thương với nhau rồi thì người ta ít muốn làm tổn thương, người ta không quan trọng những cái chuyện đó nữa.